Tại sao Triều Tiên, một quốc gia nhỏ bé bị cấm vận ngặt nghèo, lại có thể sở hữu vũ khí hạt nhân, thứ vũ khí tối thượng của thế kỷ, nhưng họ lại không có lấy một nhà máy điện hạt nhân để sản xuất điện năng cho người dân? Một đất nước thiếu điện trầm trọng, thường xuyên mất điện, tại sao lại không dùng công nghệ hạt nhân để thắp sáng những ngôi nhà hay là thắp sáng những khu công nghiệp mà chỉ tập trung vào việc chế tạo bom? Để hiểu tại sao Triều Tiên đi theo con đường kỳ lạ này, trước tiên chúng ta cần đặt họ vào bối cảnh địa lý và lịch sử. Họ bị kẹp giữa biển Nhật Bản và Hoàng Hải. Họ cũng giáp với Trung Quốc, giáp với Nga một chút và tất nhiên còn giáp với Hàn Quốc. Địa hình của Triều Tiên thì rất là khắc nghiệt, đa phần lãnh thổ của họ là đồi núi gồ ghề, đất canh tác thì ít ỏi và tài nguyên thiên nhiên cũng không phải là thứ mà họ có thừa thãi. Những dãy núi ở phía đông hay ở phía bắc khiến việc xây dựng cơ sở hạ tầng trở nên khó khăn và nguồn nước ngọt cũng không phải lúc nào cũng dồi dào. Triều Tiên giống như một chú cá nhỏ bị mắc kẹt giữa những cá mập khổng lồ. Từ hàng thế kỷ nay, bán đảo Triều Tiên luôn là nơi những thế lực lớn tranh giành ảnh hưởng: Trung, Nhật, Nga, Mỹ. Bán đảo lại bị chia cắt thành hai miền, miền Bắc do Liên Xô hậu thuẫn và miền Nam do Mỹ bảo trợ. Sự chia cắt này không chỉ là ranh giới trên bản đồ mà còn là khởi đầu cho một cuộc đối đầu kéo dài hàng thập kỷ, định hình mọi quyết định của Triều Tiên, kinh tế, quân sự cho đến chương trình hạt nhân. Bạn sẽ làm gì để bảo vệ mình? Với Triều Tiên, câu trả lời là xây dựng một thứ vũ khí đủ mạnh và đủ để khiến không ai dám động vào họ, và đó chính là vũ khí hạt nhân. Nhưng tại sao lại là vũ khí mà không phải là điện hạt nhân để cải thiện đời sống của người dân? Điện hạt nhân hay là vũ khí hạt nhân thì đều là hạt nhân cả, và câu chuyện hạt nhân của Triều Tiên bắt đầu từ những năm 1950, ngay sau một trong những cuộc chiến tranh tàn khốc nhất trong lịch sử hiện đại, chiến tranh Triều Tiên. Cuộc chiến này đã để lại một bán đảo hoang tàn. Trong bối cảnh đó, Kim Nhật Thành, vị lãnh đạo đầu tiên của Triều Tiên, nhận ra rằng để đất nước tồn tại, họ cần hai thứ: sức mạnh quân sự để ngăn chặn kẻ thù và năng lượng để tái thiết nền kinh tế. Nhưng làm sao để mà có cả hai khi bạn là một quốc gia nhỏ, nghèo và bị chiến tranh tàn phá? May mắn thay, Triều Tiên không hoàn toàn đơn độc. Họ có một đồng minh hùng mạnh, đó là Liên Xô. Lúc đó Liên Xô là một trong hai siêu cường của thế giới và họ là một trong những quốc gia cũng rất phát triển trong công nghệ hạt nhân. Triều Tiên đã ký một bản thỏa thuận hợp tác với Liên Xô để nghiên cứu hạt nhân. Liên Xô đồng ý giúp xây dựng một trung tâm nghiên cứu hạt nhân tại Yongbyon, một khu vực cách thủ đô Bình Nhưỡng khoảng 100 cây số. Tại đây, họ đã lắp đặt một lò phản ứng nghiên cứu nhỏ, được gọi là lò phản ứng phục vụ cho mục đích hòa bình, tức là dùng để nghiên cứu khoa học, sản xuất đồng vị phóng xạ cho y tế hoặc thử nghiệm các ứng dụng hạt nhân dân sự. Nhưng Triều Tiên không chỉ dừng lại ở việc nghiên cứu hòa bình. Các nhà khoa học Triều Tiên được Liên Xô đào tạo bắt đầu tìm hiểu cách làm giàu uranium và chiết xuất plutonium, hai nguyên liệu chính để chế tạo bom hạt nhân. Và địa lý cũng đóng một vai trò quan trọng ở đây. Yongbyon nằm trong một khu vực hẻo lánh, được bao quanh bởi những ngọn đồi và dãy núi, rất khó tiếp cận để theo dõi từ bên ngoài. Những con đường đến đây quanh co hiểm trở và khu vực này gần như bị cô lập với thế giới. Điều này tạo ra một môi trường lý tưởng để Triều Tiên phát triển chương trình hạt nhân một cách bí mật, tránh được những con mắt tò mò của quốc tế. Khi Mỹ triển khai vũ khí hạt nhân tại Hàn Quốc, Triều Tiên càng cảm thấy bị đe dọa. Họ không muốn mình bị lép vế trong cuộc đua này. Kim Nhật Thành từng yêu cầu Trung Quốc chia sẻ công nghệ hạt nhân, nhưng Trung Quốc từ chối thẳng thừng. Lý do thì cũng rất đơn giản. Trung Quốc không muốn một Triều Tiên quá mạnh và quá khó kiểm soát. Liên Xô cũng vậy. Họ sẵn sàng hỗ trợ công nghệ hạt nhân dân sự, nhưng không muốn Triều Tiên sở hữu bom hạt nhân, vì điều đó có thể làm phức tạp thêm tình hình trong khu vực. Bị đồng minh từ chối, Triều Tiên quyết định đi theo con đường tự lực cánh sinh. Và đến những năm 1980, họ đã xây dựng một lò phản ứng hạt nhân mới tại Yongbyon. Lò này dựa trên công nghệ của Anh mà Triều Tiên có được thông qua những tài liệu và một chút hỗ trợ từ gián điệp. Nhưng điểm đặc biệt của lò này là nó không dùng để sản xuất điện. Thay vào đó, nó được tối ưu để sản xuất plutonium, một nguyên liệu cốt lõi cho bom hạt nhân. Câu hỏi đặt ra là tại sao Triều Tiên với khả năng chế tạo vũ khí hạt nhân lại không dùng công nghệ này để xây dựng những nhà máy điện? Trước hết hãy nói về ưu tiên quốc gia. Với Triều Tiên, an ninh luôn là ưu tiên số 1 và vũ khí hạt nhân được coi là lá chắn tối thượng để ngăn chặn sự xâm lược từ Mỹ hay là Hàn Quốc. Trong tư duy của những nhà lãnh đạo Triều Tiên, một nhà máy điện hạt nhân dù có thể cải thiện đời sống người dân nhưng không mang lại giá trị tương tự. Ví dụ, bạn chỉ có đủ tiền để mua một thứ, hoặc là một khẩu súng để bảo vệ mình, hoặc là một cái bóng đèn để phát sáng. Trong tình thế nguy cấp, bạn sẽ chọn khẩu súng phải không nào? Với Triều Tiên, vũ khí hạt nhân chính là khẩu súng đó, còn điện hạt nhân chính là cái bóng đèn. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về công nghệ. Mặc dù Triều Tiên có khả năng chế tạo vũ khí hạt nhân, thì công nghệ của họ vẫn lạc hậu so với những cường quốc như là Mỹ, Nga hay thậm chí là Hàn Quốc. Việc xây dựng một nhà máy điện hạt nhân đòi hỏi những hệ thống phức tạp hơn nhiều so với một lò phản ứng sản xuất bình thường.
Một nhà máy điện cần có hệ thống làm mát hiệu quả, cần có tua bin hiện đại để chuyển đổi nhiệt năng thành điện năng và các tiêu chuẩn an toàn nghiêm ngặt để tránh thảm họa như là Chernobyl hay là Fukushima. Triều Tiên thì không có đủ chuyên gia, không đủ công nghệ, không đủ cơ sở hạ tầng để đáp ứng những yêu cầu này. Địa lý cũng gây khó khăn. Hầu hết các khu vực của Triều Tiên là đồi núi, thiếu những nguồn nước lớn và ổn định cần thiết cho hệ thống làm mát của các nhà máy điện hạt nhân. Và điều tiếp nữa đó là cấm vận quốc tế. Cấm vận nó khiến cho Triều Tiên gặp rất nhiều vấn đề trong việc sản xuất điện và có đủ công nghệ để làm điện hạt nhân, dù rằng họ đã có đủ công nghệ để làm bom. Nhưng bom thì khác với điện. Với Triều Tiên, điện hạt nhân là thứ họ không theo đuổi bằng mọi giá, còn vũ khí hạt nhân là thứ họ theo đuổi bằng mọi giá. Để hiểu sâu hơn tại sao Triều Tiên ưu tiên vũ khí hạt nhân hơn điện hạt nhân, chúng ta cần nhìn vào khía cạnh lịch sử và chính trị, nơi mà hạt nhân không chỉ là công nghệ mà là một biểu tượng quốc gia. Dưới sự lãnh đạo của 3 thế hệ nhà họ Kim, đó là lãnh tụ Kim Nhật Thành, Kim Jong Il và Kim Jong Un, Triều Tiên đã xây dựng hình ảnh một quốc gia bất khuất và không bao giờ khuất phục trước áp lực quốc tế. Họ theo đuổi chính sách tiên quân, có nghĩa là quân sự trên hết. Mọi nguồn lực của đất nước, từ tiền bạc, nhân sự cho đến công nghệ đều được ưu tiên cho quân đội. Trong thực tế, kinh tế luôn bị hy sinh để phục vụ chương trình hạt nhân. Các nhà khoa học và kỹ sư giỏi nhất của Triều Tiên được gửi ra nước ngoài, nhất là Trung Quốc, để học những công nghệ liên quan đến tên lửa và hạt nhân. Hạt nhân cũng là cách Triều Tiên khẳng định vị thế trên trường quốc tế. Họ luôn tuyên truyền rằng vũ khí hạt nhân là cần thiết để chống lại chính sách thù địch của Mỹ. Dù bị cô lập, họ không hoàn toàn cô độc trong hành trình hạt nhân. Trong những năm 1990, có bằng chứng cho thấy họ đã hợp tác với Pakistan và Iran, trao đổi công nghệ hạt nhân và tên lửa. Những mỏ uranium nội địa kết hợp với sự hỗ trợ kỹ thuật từ nước ngoài đã giúp Triều Tiên đạt được những bước tiến lớn. Nhưng tất cả những nỗ lực này đều tập trung vào vũ khí, chứ không phải là năng lượng dân sự. Vì bom hạt nhân mang lại một thứ mà điện hạt nhân không thể có, đó là quyền lực chính trị. Tính đến năm 2025, Triều Tiên đã thực hiện hơn 5 vụ thử hạt nhân và một trong những lần gần nhất là năm 2017. Theo ước tính của các chuyên gia, họ sở hữu khoảng từ 50 cho đến 100 đầu đạn hạt nhân, đủ để trở thành một mối đe dọa nghiêm trọng trên trường quốc tế. Họ cũng phát triển các tên lửa đạn đạo tiên tiến như là Hwasong 17, có khả năng mang đầu đạn hạt nhân tới tận lục địa Mỹ. Trong khi đó, hệ thống điện của Triều Tiên vẫn đang trong tình trạng tồi tệ. Nhiều khu vực chỉ có điện vài giờ và ngay cả Bình Nhưỡng, thủ đô hoa lệ của họ, cũng thường xuyên bị cắt điện. Gần đây, ông Kim Jong Un đã tuyên bố rằng vũ khí hạt nhân đảm bảo an ninh quốc gia và Triều Tiên sẽ không từ bỏ chúng bất chấp áp lực từ quốc tế. Điều này cho thấy ưu tiên của họ vẫn là sức mạnh quân sự, chứ không phải là cải thiện đời sống người dân. Nhưng cái giá của lựa chọn này là rất lớn. Tình trạng thiếu điện kết hợp với cấm vận quốc tế đang kìm hãm sự phát triển kinh tế của Triều Tiên. Người dân phải đối mặt với nghèo đói, thiếu lương thực và những khó khăn hàng ngày mà một nhà máy điện hạt nhân có thể giúp họ giải quyết. Liệu Triều Tiên có quay lại với ý tưởng điện hạt nhân trong tương lai? Điều này rất khó xảy ra. Phát triển điện hạt nhân đòi hỏi đầu tư lớn, hợp tác quốc tế và một mức độ minh bạch mà Triều Tiên không sẵn sàng đáp ứng. Trong khi đó, vũ khí hạt nhân mang lại cho họ vị thế trên bàn đàm phán quốc tế, dù cái giá phải trả là sự cô lập và khó khăn kinh tế. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.